Hello, xin chào tất cả các anh em đã quay lại với Phúc Ngọc Computer. Với khoảng tầm 12 triệu thì hiện tại anh em có thể mua được con cạc rất là ngon. Nhưng mà không, nay mình sẽ với khoảng tầm 12 triệu mình sẽ đưa cho anh em một cấu hình PC gaming với con cạc là GTX 1660 Ti. Thì toàn bộ linh kiện của bộ PC gaming này thì nó sẽ ở trên bàn này của chúng ta. Đầu tiên sẽ là con chip Core i3 10105F với socket là 1200. Con này thì thế hệ 10 vẫn đủ hiệu năng để anh em có thể chơi game. Ở đây thì sẽ là hai thanh RAM đến từ Leysa, là mình sẽ chuẩn bị trang bị cho anh em là 16GB bớt 266. Ổ cứng thì mình sẽ trang bị cho em một chiếc SSD SATA 3 đến từ Team Group với dung lượng là 256GB, thoải mái để anh em lưu một số tựa game cũng khá là nặng ở trong thời điểm hiện tại. Main thì mình sẽ lựa chọn cho anh em đến từ Gigabyte H510. Gigabyte thì nó đứng đầu về sự bền bỉ rồi, nên là anh em dùng chiếc main này thì có thể thoải mái mà gánh con i3. Và chiếc main này chúng ta sẽ có một chiếc SSD M2, khe chờ SSD M2 để anh em sau này có thể nâng cấp. Và bây giờ chúng ta sẽ đến phần lắp ráp linh kiện. À quên, nó không nói vỏ cây. Vỏ cây thì mình sẽ chọn cho anh em một chiếc vỏ đến từ Simatech, có mã là Infinity 1S. À nhầm, một fan. Đấy, nó là một fan. Cái vỏ này chúng ta sẽ có một cái fan ở trước mặt. Và mặt trước của nó là mặt lưới, nên là hút nhiệt, cái airflow của nó rất là tốt để anh em mình tản nhiệt cho bộ cây này. Rồi, ok. Nguồn thì mình sẽ chọn cho anh em là một chiếc nguồn cũng là Simatech luôn, có mã là X550, công suất là 500W. Và bây giờ chúng ta đến phần lắp máy thôi.
Yếu rồi, yếu rồi, yếu rồi. Yếu rồi. Ôi ôi. Ôi ôi. Ôi ôi. PUBG với cái đập đồ họa là max setting cho anh em được 100 trên 100 FPS. Đây thích X11 rồi. Để cái này mình xem có cắm. FPS của chúng ta lên 138 rồi, 137. Anh em có thể thấy là rất là mượt mà luôn. Trên 100 cái max setting. Tựa game tối ưu kém vãi cả lìn của lỗ đít xanh. Sao nó không có tiếng nhỉ? Hôm nào lúc mẹ rút về mình là nó có tiếng thì phải. Cái map này nó bé là tối ưu luôn, kém anh em ạ, nên anh em thông cảm nhé. Thực ra là nó tối ưu không được tốt thôi, đâu kém thì... Mày đâu giờ đâu có người, úi rồi đâu thế. Thực ra cái này nó quá đâu quá. Anh em có thể thấy là hoàn toàn không bị drop FPS một tí nào. Thời gian là có drop nhưng mà nó không bị giật lag anh em nhé, nó không bị đứng hình. Đây khung cảnh nó lát mát thì nó bị đơ thôi. Đấy, tiếp đất phát thì FPS của chúng ta là gần 100. Với thiết lập đồ họa max setting. Bom nhiều thế, độ chết bố rồi.
thể tự đăng ký. Tổng kết thì với khoảng tầm 12 triệu với i3 và GTX 1660 Ti thì anh em đã có một bộ PC gaming, à không, một chiếc cây PC gaming có thể chơi được hết tất cả tựa game eSport. Và con này thì anh em có thể làm đồ họa, ví dụ như AutoCAD hoặc là Premiere. Thì CSGO với cả PUBG ấy thì test thì anh em để ví dụ như CSGO thì anh em để max setting thì khoảng tầm FPS thì từ trên 200. Còn PUBG thì anh em để mức setting tốt nhất thì anh em sẽ có được FPS khoảng tầm 165 để đồng bộ với tần số quét của chiếc màn hình này. Tiện đây mình sẽ giới thiệu anh em một chiếc màn mình test game ấy, thì đó là TUF Gaming VG279 QR, con này là mã QR với IPS, một mini dây với cả 165 Hz thì anh em có thể chiến mọi game ở chiếc màn hình này luôn. Con này là mã là 27 inch nhá. Đấy, còn anh em nào cần linh kiện hay là cần view PC thì hãy liên hệ với Phúc Ngọc Computer. Thì Phúc Ngọc Computer thì có 3 địa chỉ ở Hải Phòng. Một là 24/62 Quán Nam, kênh Dương Lê Trân, Hải Phòng. Địa chỉ số 2 thì là 334 Lạch Tray, cũng là Ngô Quyền, Hải Phòng. Còn địa chỉ số 3 thì là sẽ bên Thủy Nguyên, là ở phố mới Tân Dương, Thủy Nguyên, Hải Phòng. Đấy, anh em cần thì cứ liên hệ với mình hoặc là qua ngay cửa hàng để được trải nghiệm và build sản phẩm. Cảm ơn anh em. Xin chào và hẹn gặp lại.